Nó phiền ngại quá. Đủ đâu không biết.
quá. Quá chừng. Ôi trời, trời ơi, ngon quá. Quá. Bao giờ mình dọn đất mà mình trồng được cái vườn rau như người ta rồi mình khỏe, rồi cứ cắt đi bán, rồi cắt làm nó nứt hoài. Chừng nào cho dọn đất cho thử sạch mà trồng. Nhưng mà phải là ta làm được thì mình phải làm được, không cái gì có. Cái này bán cái này kiếm mấy đồng, mua cái thau về giặt chứ không có cái thau giặt áo quần. Buổi sáng lần lần cái này cái kia mỗi thứ mỗi ít cái tiền không, mà tiền đâu bỏ ra sắm. Không có cái gì có hết. Nấu mà làm, nấu mà để đó không còn gì không. Phải là rau đá ra đi. Con nêm luộc rồi chấm đã. Nước đầy dưới răng đẹp này, thứ gì nó không lại nước gì căng. Làm như có chứ không làm, chứ ngồi đó thợ sợ cổ làm sao mà có. Xong cái này cái kia tùm lum nữa. Dịp mình đi đâu mới có cái rửa theo trong người. Ngon lắm. Có giờ này cho lo Tết lo nhất. Mình có lon lặn lậu. Lo Tết lo nhất rầm rầm. Mình lặn lậu đi mua đi bán. Thôi mình cứ coi như chung này con về đi.
chung sao. Mà cắt dài vậy ông? Ừ thì người ta cắt cho mua rồi họ cắt. Rồi cái này thì có bò ăn được. Có lắm, khô rồi. Ngọc lấy không? Lấy ngắt cái đầu cho bố đi kệ đi, lấy giùm cho ổng đi. Nhưng mà nhà nhiều xong lắm rồi nào. Để nó ngắt đi rồi bỏ tủ lạnh ma chợ. Lấy gì ủng hộ cho ông đi. Ê cháu 20. Cảm ơn nha. Rồi mua hết cho ông á. Cho để đây bán đi chứ ai mà đánh ra có mẹ. Cảm ơn nha. Có bỏ hành không? Bữa sống này. Rồi cái này 1.000 hả? Ừ. Để con ngắt cái ngọn ra rồi con. Cắt. Con ngồi con đặt. Ê cháu 20. Cảm ơn nha. Rồi mua hết cho ông á. Ai quên rồi đó. Ai mua rồi em. Thế luôn. Này thứ
Quạt bên anh xả con xả hàng cây xả. Cái này để giặt, cái này rửa rãi, rửa mặt, rửa đồ, để giặt rượu dơ lấy đồ giặt. Để nó ăn cái cày nó khỏe phổ rồi đó. Dọn dẹp rửa hồng dưới kia rồi ngủ chứ không rửa là dơ lắm. Đó. Ngọt ngọt cái đó. Nó cũng hèn quá, mới đọc sầu lên rồi quá không trâu gặp cô lúc cô mua hộ giùm cho rồi chết rồi mất vốn nữa. Rau quá chừng họ thấy mình là họ dành họ mua đỡ. Ra thấy cái chợ rau sợ luôn, mà tưởng là mình chết rồi mình tưởng nó không được, gặp cô cũng lỗi. Mua cũng còn dặn bữa khác có đêm tôi cũng mua. Ngọt ghê á. Ra thấy chợ bông rồi. Mua được 2 cái thau đỡ 5 lần. Cái vậy là cắt đọt thấy đã thiệt á. Một trình nào cho mình làm được vườn sâu như vậy, mình cắt đọt mình bán khỏe, bơm không biết vậy. Mình làm chừng 100 thước vuông, tuần lễ mình cắt một lần. Có 10 mấy 20 ký thì tuần lễ ra bán kiếm được vài trăm ngàn. Rồi nó bơm, không bơm thì không ăn được, mà bơm thì ra chợ rau mà họ biết bằng bủ biết cũng được. Còn mình dưỡng sức mình chơi, tuổi mình cũng về chiều cùng rồi, được ngày nào mừng ngày đó.
bỏ phòng ngủ chứ rửa ra cho giờ lắm. Nước thịt quét quét này nồng sậu ngứa lắm. Thịt nước của lòng khâu là ngứa. Bắt đầu vào nó chưa sạch. Cái gì đang biết cái gì đây, cái gì đây, rồi bữa mình nhìn nó kỹ. Cái gì này ai cắt rồi. Cái gấp lửa chưa đỡ quá. Ôi trời. Ôi trời. Ô khỏe. Này. Đây. Ôi trời. Cái gì? Cái này vua cưa. Cái này lâu lắm rồi. Cái này đủ dụng cụ mình nấu rồi đó. Cái này nấu cơm. Rồi hậu nào mình đi bán mình mua thêm cái son nữa, kho thức ăn. Cái này chỉ xào rau thôi, được rồi, có mua dụng cụ rồi, làm đủ rồi làm biết rồi nữa, có đồ vô cưa chứ. Lộn lộn rồi khó sạch.
nước. Mệt quá, rửa ra thoải mái rồi. Thôi đi nhờ cậy cực chẳng đã, đi nhờ phiền phức quá. Làm cái sân nước đây, nó phiền ngại quá, không dám rửa cho lâu. Rửa ra thoải mái, đây vừa cái nè. Trẻ mát quá. Nữa đó. Khỏe rồi, yên ổn, không có tiếng động. Chứ mấy cái móc đồ nữa. Quyết định rồi, được 70% rồi. Còn
Đây. Được rồi. Đào. Rồi có thua ai nữa. Kẻ không có đuôi thôi. Ai, ngủ. Đợi rồi mình. Ôi, thoải mái quá đi. Có tiếng động. Khỏe. Làm không chưa có ngày nghỉ rồi chứ. Cố làm cho nó chăm.